Mình sẽ sử dụng cái chai nhựa này để làm một cái chiếc máy hút bụi mini nha các bạn. Mình cắt cái chai ra làm hai ha. Mình cắt bỏ bớt cái phần ở giữa, cho cái chai nó ngắn lại bớt. Khoét cái lỗ ở dưới đáy chai này để mình gắn cái motor vô. Cắt miếng nhựa này để mình làm cánh quạt. Dùi cái lỗ ở giữa nè. Mình gắn cái dắt này vô, gắn vô cái motor cho nó dính chặt. Dán keo lại cho nó dính, cho nó còn nó chạy nó không vụt ra. Dùi mấy cái lỗ ở cái này cho nó lưu thông khí ha. Lỗ dưới đáy nè. Đây là một cái màn lọc bụi. Những cái khăn giấy này mình kéo nó giãn giãn ra. Màn ngăn bụi. Cắt nó đi, cắt bỏ cái phần thừa đi. Rồi mình sẽ nối nó với cái điện với điện motor với cái công tắc. Này pin ha, mình xài pin 9V đấy bạn. Cho điện nó đi qua cái công tắc này. Nối dây ngược mấy bạn, nó dây cùng chiều, nó quạt nó thổi nó không hút được. Mình nối dây ngược cho cái quạt nó hút. Công tắc làm mô hình chơi thôi các bạn. Mình xài pin 9V nè. Nối hai cái dây này lại nữa. Cố định nó vô cái thân của chai ha, nó dính lại. Giờ mình làm cái đầu hút, dùng cái nắp chai này.
ống nhựa nhỏ làm cái ống hút, cắt xéo bớt một chút, khoét lỗ này đặng rồi mình gắn cái ống nhựa vô, mình gắn nó lại là được các bạn. Gắn cái phần tay cầm vô nữa. Rồi. Dễ thương các bạn. Là mô hình chơi vui mấy bạn. Thử, chạy thử. Cái motor này hơi yếu à. Hút hơi chậm ha. Này theo đổi cái motor bự bự một chút nữa. Để hút nó nhanh. Này hút chậm quá. Cũng dễ thương thế bạn. Tháo ra nè, lấy bụi ra, lấy rác ra. Có cái màng ngăn ở đây nè. Mình lắp nó lại. Hút xong mình lắp nó lại.